Chào các bạn thân mến. Mỗi lần khi mà Salim làm một video nào thì thường Salim sẽ viết nội dung và chuẩn bị rất là kỹ. Nhưng hôm nay Salim muốn tâm sự và chia sẻ với các bạn một cách tự nhiên, một cách gần gũi. Chủ đề hôm nay Salim muốn nói chính là tiếng Việt. Tại sao các bạn cứ nói đi nói lại tiếng Việt khó, tiếng Việt khó, tiếng Việt không thể học được, phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam, làm cho rất nhiều bạn nước ngoài không thể nào mà học được tiếng Việt. Các bạn đừng quên like video để động viên tinh thần của Salim để quay cho các bạn nhiều video hơn nữa, và đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi nhé. Vâng, Salim có rất nhiều bạn nước ngoài rất muốn học tiếng Việt, nhưng họ cứ nghe là tiếng Việt rất khó, không thể học được. Chính các bạn Việt Nam cũng nói là tiếng Việt nó khó lắm, tiếng Việt này tiếng Việt nó phong phú lắm, tiếng Việt nó từ nó nhiều nghĩa lắm các thứ. Thì các bạn nước ngoài mà muốn học tiếng Việt thì học kiểu gì? Khi mà Salim đến Việt Nam thì mục đích rõ ràng là sẽ học tiếng Việt. Nhưng những người nước ngoài đến Việt Nam, họ ở lại Việt Nam một thời gian, sau đó họ muốn học tiếng Việt. Có khi họ sẽ nhờ một bạn Việt Nam để dạy hay là chỉ cho mình cách học. Và không phải bạn đã là người Việt Nam, bạn đã nói được tiếng Việt thì bạn có thể làm giáo viên để dạy một người nước ngoài học tiếng Việt. Bình thường thì sẽ có một cái khoa Việt Nam học dạy tiếng Việt, và sẽ có đội ngũ giáo viên tại khoa Việt Nam học thì họ cũng có cách để họ dạy. Nhưng bây giờ bạn là người Việt Nam đúng không? Và bạn đã quen một người nước ngoài thì bạn muốn chia sẻ, muốn nói về tiếng Việt cho người ta để cảm thấy thích tiếng Việt mà có một cái động lực để học tiếng Việt, thì bạn cần phải nói gì? Bạn cần phải chia sẻ như thế nào về tiếng Việt, và những cái phương pháp đơn giản, những cái phương pháp nhỏ nhỏ để chỉ cho một người nước ngoài để học tiếng Việt, để làm cho người ta thích tiếng Việt chứ. Và việc người nước ngoài học tiếng Việt nó rất là tốt. Ví dụ làm cho mình đỡ phải nghĩ bằng tiếng Anh nhiều. Và thậm chí khi mà nói bằng tiếng Anh thì có khi mình chỉ hiểu nhau, nhưng mà khi mà nói được tiếng Việt thì mình sẽ chạm được vào trái tim của nhau. Khi mà có một người nước ngoài nói được tiếng Việt hay là học được tiếng Việt thì sẽ tìm hiểu thêm về Việt Nam, về văn hóa Việt Nam, sẽ yêu Việt Nam hơn, và sẽ có thể quảng bá về hình ảnh của Việt Nam với thế giới bên ngoài nhiều hơn. Riêng Salim khi mà gặp một người nước ngoài mà họ ngạc nhiên, tại sao Salim nói tiếng Việt giỏi thế? Tiếng Việt khó, Salim không nói là khó. Salim nói tiếng Việt cực kỳ dễ cơ. Tiếng Việt nó học dễ như không? Thì tất nhiên nó không đến mức vậy. Thường thì Salim sẽ không nói là tiếng Việt khó đâu. Salim sẽ nói tiếng Việt dễ. Vì sao? Tạo cho người ta một cái động lực nhỏ nhỏ đấy. Và Salim bắt đầu giải thích. Ví dụ nhá, tiếng Việt không có nhiều ngữ pháp. Vâng, ví dụ trong tiếng Anh thì nó rất là phức tạp về quá khứ hay là về hiện tại hay là về tương lai. Nhưng mà trong tiếng Việt nó chỉ có sẽ này, đang này và đã này. Sử dụng ba từ này trước động từ thì sẽ thay đổi cái trạng thái của động từ, từ quá khứ đến hiện tại đến tương lai. Còn trong tiếng Anh nó phức tạp lắm. Sẽ ăn, sẽ uống, sẽ đi, sẽ làm, vân vân vân. Và sử dụng từ không, chưa, ăn cơm, chưa, trả lời bằng chưa hoặc là rồi, ăn không, eat no, tức là dễ. Và từ vựng trong tiếng Việt không có kiểu dòng cái hay là dòng đực, mà chỉ có một dòng thôi. Hai là tiếng Việt nó không có số nhiều. Tiếng Việt nó có thể sử dụng những gọi là từ nhưỡng này, hay là các này, hay là mấy này. Ngôn ngữ tiếng Việt thì có 5.000 từ đơn và khoảng 40.000 từ ghép, tức là ghép từ để trở thành một từ mới. Ví dụ từ mật và trời, đây là mặt trời, ánh nắng ấy, mặt trời ấy. Tiếng Việt nó dễ, ví dụ nhà, nghỉ, nhà là house đúng không? Nghỉ là kiểu rest đúng không? Nhà nghỉ là khách sạn, thì là nhà để mình nghỉ. Đơn giản. Cho nên khi mà các bạn gặp một người nước ngoài mà muốn học tiếng Việt thì làm ơn đừng tạo áp lực cho người ta là tiếng Việt khó, tiếng Việt không thể nào mà học được. Không, vẫn có thể học được. Tiếng Việt khó nhất ở chỗ nào? Tiếng Việt khó nhất ở chỗ là phát âm. Các thanh dấu của tiếng Việt, sắc, hỏi, nặng, ngã, ngang, đấy, 5 thanh dấu thì nó rất khó. Nếu như mà các bạn gặp một người nước ngoài thì cần bảo họ là mình nên dành thời gian khoảng 1 tháng. 1 tháng đầu tư thời gian để mình học luyện phát âm. Trong thời gian đầu khoảng 1 tuần hay là 2 tuần hay là 3 tuần để luyện phát âm của tiếng Việt. Sau 1 tuần thì mình sẽ học thêm từ vựng. Sau từ vựng thì mình cách ghép từ vựng. Và có một cái rất hay thì các bạn có thể rủ một người nước ngoài về quê để gặp bố mẹ gia đình của mình, vừa là biết về văn hóa, kiểu phong tục tập quán của người Việt Nam, hay là kiểu bố mẹ của mình thì không biết tiếng Anh thì có thể là sẽ kiểu
cố hết sức để nói bằng tiếng Việt, và cái lúc đó thì sẽ có một cái môi trường để bắt anh ta phải cố để nói bằng tiếng Việt. Còn bạn thì quen một người nước ngoài, kiểu gì bạn cũng muốn luyện tập và muốn học tiếng Anh, đúng không? Nên đôi khi thì nói nhiều tiếng Anh với nhau thì rất là khó để mà có thể dạy cho nhau được. Và để một người nước ngoài nói được tiếng Việt thì phải có một cái môi trường hoàn toàn không có tiếng Anh. Và khi Salim mới học tiếng Việt thì giáo viên của Salim hoàn toàn không biết tiếng Anh. Cho nên một người nước ngoài muốn học tiếng Việt phải có một cái môi trường toàn là người Việt và chỉ sử dụng được tiếng Việt trong một thời gian nhất định ấy, thì lúc đó thì mình sẽ quen. Và khi mà mình rơi vào hoàn cảnh là chỉ nói được tiếng Việt thì cái cơ thể của mình, cái đầu óc của mình sẽ cố gắng để học tốt hơn. Còn khi mà mình có một cái ngôn ngữ khác thì mình sẽ bị lười. Hay là khi mà có một người nói được tiếng Anh thì mình sẽ nhờ người ta để dịch cho mình ấy. Và đây cũng có thể là một lý do tại sao 3 bạn Palestine đầu tiên khi mà sang Việt Nam thì học tiếng Việt rất giỏi, trong đó có Salim. Nhưng mà những bạn Palestine sau đó đến Việt Nam để học tiếng Việt thì các bạn ý lại có Salim rồi, và có những bạn khác thì họ lại dựa vào mình. Họ muốn gì thì họ Salim ơi dịch họ mình cái này, Salim ơi cần mua xe máy, Salim ơi Salim. Cho nên các bạn ý lại càng không có cơ hội để mà kiểu rơi vào những cái hoàn cảnh chỉ có họ và người Việt Nam và phải nói tiếng Việt. Bởi vì người Việt Nam sử dụng tiếng Việt, sử dụng cái tình cảm trong tiếng Việt. Tiếng Việt nó gắn liền với cái đời sống, vì gia đình của người Việt Nam. Và gia đình, cái tình cộng đồng của gia đình ở Việt Nam nó rất là cao. Cho nên người Việt Nam sử dụng tình cảm trong tất cả mọi thứ trong đời sống của họ. Khi mà người ta làm việc thì sẽ không làm việc ở một cái văn phòng không, mà sẽ có thể làm việc trong một cái bàn nhậu chẳng hạn. Thì là phải có một ly rượu, một cốc bia thì mà kiểu dễ nói chuyện với nhau thế này thế kia. Mất bao lâu để một người nước ngoài học được tiếng Việt? Salim nghĩ rằng là cũng tùy người. Có người thì có tài năng, có khả năng kiểu bẩm sinh học ngôn ngữ rất nhanh. Nhưng về cơ bản, về trung bình thì nếu như mà đầu tư thời gian đầu, 3 tháng đầu phải đầu tư học phát âm và các thanh dấu, và 2 tháng thì phải đầu tư học từ vựng, và 1 tháng luyện nói về một người nước ngoài hoàn toàn không sử dụng tiếng Anh. Cho nên trong 6 tháng có thể nói được tiếng Việt, và thời gian sau đó thì có thể tự học được. Khi mà đã biết cơ bản rồi thì bây giờ mình có thể tự hỏi, và ví dụ gặp một từ mà không hiểu, ví dụ cái này là gì, cái này trong tiếng Việt gọi là cái gì đấy. Và sau đó mình sẽ dần dần học về văn hóa, phong tục tập quán, rồi mình học tục ngữ, thanh ngữ, ca dao, mình học thơ Việt Nam, mình có thể học về lịch sử Việt Nam, rồi phát triển gọi là kiến thức về Việt Nam nói chung, để cái câu chuyện của chúng ta khi mà mình nói chuyện thì nó trở thành một gọi là phong phú, nó đa dạng hơn và nó giàu hơn đấy, làm cho những người nghe thì cảm thấy vui và cuốn hút về câu chuyện của mình nữa. Hiện tại ở Việt Nam có rất nhiều người nước ngoài nói được tiếng Việt mà nói rất hay cơ, nói rất là thành thạo, kiểu nói giống như người Việt Nam luôn. Và Salim kiểu rất là ngưỡng mộ thật sự ấy. Và Salim cũng quen vài bạn, và Salim sẽ cố gắng quay video cùng Salim lên kênh YouTube của Salim đấy, để giới thiệu cho các bạn, cũng như kiểu chém gió và giao lưu. Kiểu cảm giác tiếng Việt là một kiểu ngôn ngữ quốc tế, khi mà kiểu hai người nước ngoài mà kiểu nói tiếng Việt với nhau mà không sử dụng tiếng Anh mà sử dụng tiếng Việt thôi nhá. Rất là đặc biệt thật sự ấy. Vì sao? Bởi vì Salim là một người kiểu rất là yêu tiếng Việt. Nói yêu tiếng Việt thì có khi cũng không đủ. Thật sự Salim kiểu cảm nhận mọi thứ bằng tiếng Việt. Salim rất là yêu tiếng Việt, yêu nó kinh khủng luôn ấy. Đầu tư 10 năm rồi học tiếng Việt ấy, thì không yêu nó thì là phí thật đấy. Đấy, các bạn Việt Nam hay nói là phải nhập gia tùy tục, thì đến Việt Nam là phải học tiếng Việt chứ. Và như vậy là Salim đã chia sẻ với các bạn về cách nhìn của một người nước ngoài về ngôn ngữ tiếng Việt. Cho nên các bạn đừng có tạo áp lực cho người nước ngoài khi mà họ muốn học tiếng Việt. Đấy, và cùng nhau cố gắng để tăng lên số người nước ngoài nói được tiếng Việt, để kiểu tiếng Việt trở thành một cái ngôn ngữ quốc tế. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Salim. Hẹn gặp lại vào một video mới. Xin chào và hẹn gặp lại. Các bạn đừng quên like video để động viên tinh thần của Salim để quay cho các bạn nhiều video hơn nữa, và đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi nhé.